Hello các bạn, bây giờ thì mình đang đi ra ngoài vườn để mình hái mấy cái trái đậu bắp nè. Đây là đậu bắp ở nhà mình trồng đó các bạn. Đậu bắp ở nhà mình trồng á, không có xịt thuốc cho nên là khi mình ăn thì rất là yên tâm luôn. Đây nè, các bạn thấy nè, những trái đậu bắp của mình là rất là non nha. Non mướt luôn á. Rồi, đậu bắp thì mình hái được nguyên một rổ luôn nè các bạn. Xanh mướt luôn á, rất là non. Và hôm nay thì mình sẽ nấu cái món thịt bò xào với đậu bắp. Đậu bắp thì ở nhà mình có rồi, mình chỉ việc mua thịt bò về rồi xào thôi. Rồi bây giờ thì mình sẽ đi vô nhà để mình thực hiện ngay cái món thịt bò xào đậu bắp cho các bạn cùng xem nha. Đậu bắp ở nhà mình trồng rất là sạch, mình không có xịt thuốc đó các bạn. Còn các bạn mà mua đậu bắp ở bên ngoài thì các bạn nên rửa với nước muối cho nó sạch. Và đậu bắp ở đây thì mình dùng 350g. Bây giờ thì mình sẽ đem đậu bắp đi xắt ra thành những cái miếng vừa ăn nhé. Mình sẽ cắt bỏ cái phần cùi đậu bắp đi. Với lại cái phần đuôi nè mình cũng cắt bỏ một xíu nữa nè. Đậu bắp thì các bạn có thể xắt xéo cũng được. Còn ở đây thì mình sẽ xắt khoanh như thế này. Các bạn thấy mình xắt khoanh gì nè, nhìn đậu bắp rất là đẹp luôn á. Nhìn bên trong mình có thể thấy mấy cái hạt nè. Phần đậu bắp thì mình cũng đã sơ chế xong rồi, giờ mình để một bên. Thịt bò thì mình sẽ dùng 300g nhé các bạn. Mình sẽ xắt thêm vài lát gừng để mình rửa thịt nhé. Khoảng chừng 3 lát là được rồi. Mình rửa thịt để cho nó sạch với lại nó không còn cái mùi tanh nữa đó. Và mình sẽ rửa với lại muối nữa nha. Mình sẽ dùng nửa muỗng canh muối nữa. Rồi bây giờ thì mình đi rửa thịt thôi. Mình cho gừng với muối vào trong cái tô nước nhé. Rồi tiếp theo thì mình sẽ cho miếng thịt bò vào. Mình ngâm trong nước muối với gừng khoảng chừng 3 phút để cho nó sạch nhé. Các bạn đảo đảo đều lên. Bây giờ thì mình sẽ đem rửa sạch lại với nước lạnh. Thịt thì mình cũng đã rửa sạch xong rồi. Rồi các bạn để cho nó thật là ráo nước. Rồi mình sẽ xắt thành những cái miếng mỏng vừa ăn nhé. Thịt bò xào thì các bạn nên xắt cho thật là mỏng. Như vậy thì mình ăn nó sẽ ngon hơn. Với lại nó không có bị dai nữa nhé. Bạn nào mà xắt dày quá thì mình ăn nó dễ bị dai lắm. Các bạn mà muốn xắt thịt bò mỏng thì cái dao của mình phải thật là bén. Mình mới xắt mỏng được. Đây này, các bạn thấy cái miếng thịt bò mình xắt không? Cực kỳ mỏng luôn. Và miếng thịt bò rất là tươi nha các bạn. Thịt bò mình xắt xong á, mình sẽ cho vào trong một cái tô để bắt đầu mình ướp thịt. Mình sẽ băm nhuyễn tỏi với hành tím nhé. Tỏi với hành tím này để mình dùng để ướp thịt bò cho nó thơm. Bây giờ mình bắt đầu ướp thịt bò nhé. Và mình sẽ ướp vào đây là 1 muỗng canh tỏi với hành tím băm nhuyễn,
Hạt nêm thì mình sẽ ướp vào nửa muỗng canh. Tiêu xay thì mình sẽ dùng khoảng chừng nửa muỗng cà phê nhé. Rắc vào cho nó thơm, với lại nó có vị hơi cay cay nữa. Và mình sẽ ướp dầu mè vào trong thịt bò. Mình ướp vào nửa muỗng canh để cho nó có cái mùi thơm. Mình ướp vào nửa muỗng canh bột năng hoặc là bột bắp cũng được nha các bạn, để tạo cái độ mềm cho thịt đó. Sau đó mình sẽ trộn đều lên. Mình bọc kín cái tô lại và mình sẽ ướp thịt bò trong vòng 30 phút để cho nó thấm gia vị. Thì cái phần rau củ đó các bạn, thì ở đây mình sẽ sắc thêm ớt chuông vàng với ớt chuông đỏ, trộn chung với lại đậu bắp đó các bạn, thì nó sẽ ra ba màu xanh đỏ vàng, nhìn sẽ đẹp hơn. Bây giờ thì mình sẽ sắc ớt chuông đỏ trước. Các bạn cắt hai cái đầu rồi mình cắt cái ruột ra. Ớt chuông thì mình sẽ cắt thành miếng vuông nhé. Ớt chuông đỏ mình dùng 50g, ớt chuông vàng mình dùng 50g. Tổng cộng là mình dùng 100g ớt chuông nhé các bạn. Mình cho vào chung cái rổ luôn nha các bạn. Chút xào rồi mình đổ vào một lần luôn. Mình xắt vài cái cọng rau cần tàu để khi mình xào xong á mình cho vào cho nó thơm. Rau cần tàu thì mình sẽ cắt khúc khoảng chừng 2 cm là được rồi. Bây giờ thì mình bắt đầu đi xào thịt bò nha. Mình sẽ cho vào trong chảo khoảng 2 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo là mình sẽ cho vào 1 muỗng canh tỏi với hành tím băm nhuyễn. Và phi cho vàng thơm lên nha các bạn. Tỏi với hành tím mình phi cho nó vàng thơm lên rồi nè. Giờ mình sẽ cho thịt bò vào. Một nửa mình sẽ cho thịt bò, rồi một nửa bên đây thì mình sẽ cho phần rau củ vào. Mình xào một lượt như vậy á các bạn, thì thịt bò với lại rau củ nó sẽ chín một lần một luôn. Thì mình ăn á, nó sẽ rất là ngon. Với lại thịt bò đó các bạn, mình xào nhanh, chứ mình xào lâu quá thì nó sẽ dễ bị dai lắm. Mình xào tái tái là mình có thể ăn được rồi. Mình sẽ ướp vào đây thêm nửa muỗng canh dầu hào. Lúc xào thì mình sẽ xào với lửa lớn để cho thịt nó mau chín nè, với lại rau củ nó được xanh tươi hơn. Mình sẽ chế vào khoảng 50 ml nước. Rồi lúc này thì các bạn có thể nêm nếm lại cho hợp khẩu vị ăn của gia đình mình rồi đó. Cuối cùng thì mình sẽ cho rau cần tàu vào cho nó thơm. Rắc thêm một ít tiêu xay vào nữa. Tắt bếp nha các bạn. Wow, rất là thơm luôn. Món này thì các bạn nên tranh thủ ăn lúc còn nóng nhé. Thịt bò thì mình ăn nóng nó mới ngon. Wow, rất là ngon luôn á các bạn. Thịt bò thì mềm nè, còn đậu bắp thì mình ăn nó giòn giòn. Vị thì rất là vừa ăn nhé. Món xào này thì mình sẽ chấm với lại nước tương, có cắt vào vài lát ớt nữa. Chúc cho các bạn làm thành công với cái món thịt bò xào đậu bắp này nhé.